Ok. Rồi, nghe bài của Thơm nào. Thank you for calling Jala Electronics. Where Calling nhá. Chỗ này âm O đấy Thơm ạ, không phải âm A đâu. Không phải âm O đâu. Calling. Thank you for calling. you can count on getting a great deal. Tốt. We are away for a workshop, so we won't be able to answer your call until Thursday. Tốt. Please accept our apology for any inconvenience. Apology. Nhấn trọng âm rõ hơn cho câu apology nhé. If you have questions about our products, Products. If you have questions about our products, upcoming sales, or your recent order. Thế nhé. upcoming sales, or your recent order, Liệt kê lên nhé. Lên hai cái đằng trước đó. If you have questions about our products, upcoming sales, or your recent order. Order đi xuống nhé. please visit our website and leave a message. Đuôi đâu? Message. The customer service team will respond as soon as possible. As soon as. Thank you for calling. Đoạn này không thấy có đậm đuôi đấy em. As soon as possible nhé. Hello, this is Harvey Parker. Âm đuôi, nối. Hello, this is Harvey Parker. Live from Live. Paris. Cái từ này từ trực tiếp đấy em ạ. Live. For holidays around the world, thousands of natives and tourists have gathered here for the biggest Christmas celebration. Biggest, đừng đọc là biggest em. Trọng âm và big đuôi est không bao giờ mang trọng âm nên đừng đọc là it's thay vì đọc là east. For the biggest nhé. Đấy, những cái khác nó là so sánh nhất là đều thế hết. Tallest, biggest, highest luôn luôn đọc is chứ câu đừng đọc là east nhá. Present in the city's history. Participants can hear live music, see amazing fireworks, and enjoy beautiful decorations. Despite the cold weather, people are having a blast. Paris sure is embracing the spirit of the season. Let's move on to our next destination. Destination âm sờ đâu. Destination. Moscow, Russia. Đọc là Russia. Rồi. This picture is taken inside a museum. The first thing catching my eyes is a group of students. They are standing in front of some ancient sample. Ancient samples. And some of them are raising their hands. Số nhiều đứa mà. Some of them are raising their hands. I can see an elderly man and perhaps he is the manager of the museum. Tốt. It looks like he is giving a presentation. Presentation, không đọc presentation. Đây cô cho nhìn phía 5 nhá. Nhiều bạn rất là hay phát âm sai. Đây. Presentation. Thấy không? Presentation. About the sample. And it seems the children are really attracted by the speech. It seems the children are really attracted by the speech. Tốt. This picture is taken in the kitchen. The first thing catching my eyes is a four-members family. Is a four-membered family. The father is holding the son's hand and cutting the bread. Thế thì có thể thêm cho cô là đang hướng dẫn đúng không? Is holding the son's hand and instructing him to cut. Đấy. Instruct đúng không? Mình đã có từ hướng dẫn. Instructing him to cut. Một ổ bánh mì. A loaf of bread. Bánh mì là đo bằng đơn vị ổ. Loaf of bread. In the meantime, the mother and the daughter are slicing the cucumber. Tốt. A cabbage can be seen on the table. A cabbage can be seen lying on the table. Đó, on the table. Cái gì đấy nó nằm ở đâu ấy, người ta dùng từ lie đấy nhá. Lying on the table là sitting on the table. Nó rất là hay nhé, tiếng Anh nó dùng cho đồ vật sit on the table được nha em nhé. Nó cũng có nghĩa là đồ vật nó đặt trên bàn. Đấy nhá. So, I can see a cabbage can be seen sitting on the table. A cabbage can be seen lying on the table. Được hết nhá. And on the background, there is a
wooden shelf. There is, âm đuôi đâu em, there is a wooden shelf. I think this picture is taken in the weekend, and this family is having a great time together. Tốt, ok, nice, được. Tiếp nào. Of course, yes. As you can see, my town is quite large, and there are a lot of hotels here. So it will be no difficulty if you want to look for a place. If you want to look for, mình nói là if you are looking for. Hoặc if you are in search of. Ta có cấu trúc này rất là hay. You are in search of. Cấu trúc be in search of là đang tìm kiếm cái gì. If you are in search of a place to stay. Đấy. Một nơi để ở. To stay. Rồi, tốt. Of course, yes. Tiếp nào. To be honest, I don't know a lot about my town's cuisine. But if you want to try a traditional food, I will suggest. Want to tốt, cô gợi ý một cái cách để thay đổi nó hay hơn. If you feel like, if you feel like cũng verb in. Đấy, cũng có nghĩa là muốn làm gì đấy. If you feel like trying, được chưa? Vietnamese traditional food, đó, hoặc là trying iconic, những cái đồ truyền thống Việt Nam nổi tiếng, iconic Vietnamese traditional food. Suggest you phở. It is one of my favorite food, and I think it's really delicious and worth a try. It is really delicious and totally worth a try. Hoặc là definitely, thêm mấy cái từ này vào. Definitely worth a try. Hoàn toàn xứng đáng để thử. Yeah, thế nhá. If you visit my town, I will recommend you go to the Rose Museum, which is located in the center of the town. It was built many years ago, and from then to now, it is one of the most From then to now. Thì em có thể nói là from the past till these days. Từ quá khứ cho tới những ngày này, tức là hiện tại đấy nhé. Go to tourist attraction of my town. Đó. There you can learn many things like the history of the town. Thế thì em đừng dùng many things, nó kiểu bị chung ấy, nó khó hình dung ấy. You can, được chưa? Bạn có thể gain, có được, right? You can gain những cái kiến thức quý giá, valuable knowledge, đấy, knowledge of này, the history of the town, đấy, bạn you can gain valuable knowledge, đúng không? Thế. The population, and moreover, you can take many beautiful pictures. If you Thế mình cũng có thể nói là this museum is also an ideal place for photography. Đó, câu này hay hơn không? It is also an ideal place, một nơi tuyệt vời for photography, để chụp ảnh. Thế, hiểu chưa? Rồi. to visit my town, Tiếp nào. actually, I am a student, so I spend most of my time to study. Em sinh viên năm mấy em cho vào đấy nó còn hay nữa. Ví dụ nhá. I'm currently tôi hiện tại. I'm currently ví dụ sinh viên năm nhất thì mình gọi là freshman, đúng không? Sinh viên năm 2 mình gọi là sophomore. Sinh viên năm 3 mình gọi là junior. Ví dụ học năm cuối là senior. Ví dụ actually I'm currently a senior. Được chưa? Tôi đang là một sinh viên năm cuối cùng, cho nên tôi dành rất nhiều thời gian để học. Đấy, được chưa? Đó. Actually I'm a freshman. I'm currently a senior. Được chưa? So I spend cũng được. Cô có thể gợi ý cho em câu chúc là I dedicate. Đấy, dedicate. So I dedicate most of my time, đa phần thời gian của tôi, được chưa? To studying, cho việc học. Đấy, to là cho. Let me see, about 10 hours a day. About 10 hours a day. And 6 days a week. Six, âm đuôi, 6 days a week. Rồi. Is the time I have to spend to study. Không, thế thôi. Đó.
So I dedicate most of my time to study, I guess. Thế thôi, tôi đoán là hoặc là let me see. Probably 8 hours a day, 6 days a week. Thế thôi, không cần phải cái đoạn đằng sau nữa. Thế là được nhé. Hoặc nếu em muốn giải thích thêm là actually I'm currently a freshman hoặc là I'm currently a senior, đúng không? Tôi đang là sinh viên năm cuối, cho nên đúng nhỉ, là cái gọi là cái khối lượng cái việc phải làm ở trường ấy nó rất là khổng lồ, đúng không? So I've got a huge amount of schoolwork to do on a daily basis. Đó. Ok. Đó. That's the reason why I dedicate. Đó là lý do tại sao mà tôi phải cống hiến đa phần thời gian của mình cho việc học. Đó. 8 hours a day, 6 days a week. Thế nhé. Có thể nói thêm một tí để giải thích thêm. Ok. Actually, I am a student, so in my university, people usually go for lunch when the last lesson of the morning finished, and we Finishes chứ. The last lessons of the morning finishes. often have 30 minutes for the lunch, because the first lesson of the afternoon will begin at 1 p.m. Normally begins, or usually begins at 1 p.m. No. In my university, well, if I have a personal phone call during class hour, the first thing I will do is asking my teacher for going out, because Thế thì sẽ làm the first thing I do is asking for permission to step outside, để đi ra bên ngoài. Thế I don't want to interrupt the I don't want, em có thể đổi thành because hoặc là since I try to avoid, tôi cố tránh interrupting. Đó. Interrupting. studying of my friends. And then I will go to the toilet, because I don't want to be seen talking on the phone when everyone is studying. Tốt, câu này cô thấy tốt. And after the call, I will go back to the class as soon as possible. Tốt, ok, as soon as possible. Nice, được. Đoạn đấy hay đấy. Nào. Actually, I last took a plane to travel was 3 months ago, and Không cần to travel nữa. I last took a plane. Không cần was. Em phải nói the last time I took a plane was. Còn em không dùng the last time, cứ nói là actually I last took a plane was. Không bảo was 3 months ago. in this trip, I went to the Ho Chi Minh City with my family to visit our cousin. Our cousin. Rồi. Besides the price, I will consider the quality of service when I buy an airplane ticket. Đôi, when purchasing an airplane ticket hoặc a flight ticket. In the most recent time, I traveled by airplane. Most recent time, I traveled by I had a airplane. forgettable experience, and I will Unforgettable hay forgettable? Đáng quên à? never use that airline again. Besides the price, I will consider the quality of service when I buy an airplane ticket. In the most recent time I traveled by airplane, I had a forgettable experience, and I will never use that airline again. Thế thì em có thể đổi thành forgettable cũng được, cả trải nghiệm đáng quên cũng được, hoặc là mình có thể nói là tôi đã trải nghiệm rất là thất vọng, đúng không? I had a really disappointing experience, đấy, with the airline, được chưa? And I'm sure, và tôi chắc chắn là I will never use their service again. Tôi sẽ không bao giờ sử dụng dịch vụ của họ lại một lần nữa nhé. Besides the price, I will consider the quality of. If I can choose, car is always the vehicle I use when I take a trip. Được. If I can choose,
Car is always the vehicle I use when I take a trip. Bỏ cái when I can choose đi, cô thấy cái đế đoạn này nó Việt Nam, nó giống như cái âm dịch tiếng Việt ấy. Thì em có thể nói là khi nhắc đến việc lên kế hoạch cho chuyến đi, when it comes to, cấu trúc when it comes to, khi nhắc tới, when it comes to planning for a trip, I will, thấy chưa, tôi sẽ certainly, chắc chắn là, choose to travel, hoặc là I will certainly choose the car as, được chưa, như là my favorite mode of transportation, hoặc là dùng cái từ form of transportation như kia cũng được, thế nha. For the following reasons. First and foremost, if compared with other forms of transportation like train or airplane, plane em nãy giờ cô đọc airplane mấy lần rồi, plane nhé. Using car is a reasonable option because it's Using car, dùng ô tô không tự nhiên lắm. Thay cho cô bằng là car travel. Đấy, danh từ đấy, đây là cụm danh từ đấy mà. Car travel is a reasonable option, là cái option hợp lý. It doesn't spend a lot of money. Không, nó chỉ có mình spend thôi chứ đâu nó spend được em. Because Second, it doesn't cost, được chưa? It doesn't cost, em phải dùng từ cost chứ. Cost much money. Nói thêm một câu đi. Consequently, vì vậy mà. Consequently, nhá. Vì vậy mà I can save, tôi có thể tiết kiệm. I can save on travel expenses, tiết kiệm chi phí di chuyển. Thế nhá. I'm driving car and I see a beautiful landscape. I can stop and take some photos. When traveling by car, I can stop whenever I want, bất cứ khi nào tôi muốn. Okay, especially when, đặc biệt là khi, especially when I come across some beautiful view, một số cái view đẹp đẽ nào đó. Okay, and want to take some snapshots, và là tôi snapshots một vài kiểu thế nhé. Đó, mình có thể trình bày lại là đó, đây là traveling by car allows me, traveling by cars allowed me to stop whenever I want, especially when I come across any beautiful view on the road, ở trên đường, đúng không? Okay, I can simply, tôi có thể đơn giản là pull over, mình có cái từ là pull over. I can simply pull over là đỗ lại bên đường ấy. Đó, I can pull over. I can simply pull over to take some snapshot. Thế, chụp một vài cái kiểu ảnh nhanh thế nhá. Diễn đạt cho nó hay hơn một chút thì nó là như vậy. If I thế can... thôi, nhìn chung là cô thấy có một cái điểm mạnh của Thơm ấy là nói rất là rõ ràng, dễ nghe. Tức là như cô là một cái người mà nghe em nói thì cô sẽ thấy là cái bài nói của em nó rất là dễ hiểu. Có một số đoạn thì cô thấy là diễn đạt nó hơi awkward đấy, nó hơi thiếu tự nhiên, thì cô có fix lại, cô gợi ý cho em một số cách như vậy rồi nhé. Cô sẽ gửi thêm cho Thơm cả cái sample answer để em có thêm được cái nguồn tham khảo cho cái bài này nhé.